chúng ta đang đứng ở dưới Sailing nha, tòa B. Đấy, tòa B thì thế này, tòa A thì hiện trạng là cũng xây lên sắp xong rồi nha mọi người. Đó, để mọi người thấy toàn diện luôn nè. Người ta làm việc thôi á, nó chạy ào ào luôn. Cái nguồn tiền chưa chính thức thì là các cái đơn vị này á, họ đang chờ tiền nha mọi người. Mọi người thấy cái máy cọc khoan đỏ đỏ này không? Cái máy đóng cọc này nè là đơn vị ma công này thuê rất là nhiều tiền, nên họ đang cố gắng là hoàn thiện trong vòng 2 tháng nữa để mà trả cái máy này. Thuê cái máy này mất khoảng 600 triệu một tháng á. Đó. Thì hiện tại trong này nó sẽ chỉ có là 2 máy thôi. Đó, một cái khoan mồi, một cái khoan chính. Dự kiến là 2 tháng nữa này sẽ khoan xong. Trong này có khoảng hơn 200 cọc thôi. Mọi người cập nhật nhanh tiến độ của Hướng Tài Centerline nhé. Ok anh em, hôm nay chúng ta sẽ đi loanh quanh dạo vài con phố nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ đi con phố Vũ Bảo này. Đoạn này thì buổi sáng rất là đẹp luôn. Trên con đường này nổi trội nhất vẫn là quán cà phê. Ngày xưa chúng ta hay nhớ đến Đô Đốc Bảo, nhưng bây giờ Vũ Bảo cũng là cái hình ảnh tương tự nha mọi người. Chủ yếu là cà phê vỉa hè, không gian chính là ngoài trời. Theo Thi nhận thấy thì cái không gian này nó sẽ thu hút nhiều khách hàng hơn là không gian trong nhà. Hết con đường này thì chúng ta sẽ cập nhật sơ về tiến độ của The Sailing, với việc chúng ta sẽ đi qua cung đường Lê Duẩn và cung đường Nguyễn Tư nha mọi người. Tiếp sau đó thì Thi sẽ đi qua cung đường Ngô Mây để chúng ta có thể là cập nhật luôn tiến độ của Cadia. Sau khi đi đến ngã 6 Ngô Mây và cập nhật xong tiến độ của Cadia thì chúng ta sẽ di chuyển trên con đường An Dương Vương đến với lại FLC Sea Tower và qua con đường Nguyễn Trung Tiến. Sau đó chúng ta sẽ đi con đường Lý Thái Tổ và kết thúc video nha mọi người. Mọi người nhớ theo dõi đến cuối video nha, tại vì con đường Lý Thái Tổ nó rất là hay luôn. Và cuối con đường Lý Thái Tổ thì sẽ cho mọi người thấy một cái không gian rất là tuyệt vời. Nếu mà trời sương mù á, thì chúng ta có thể dễ thấy được là một Đà Lạt thu nhỏ ở thành phố Quy Nhơn ở đoạn này luôn. Ok, chúng ta đang đứng ở dưới Sailing nha, tòa B. Đấy, tòa B thì thế này, tòa A thì hiện trạng là cũng xây lên sắp xong rồi nha mọi người. Đó, để mọi người thấy toàn diện luôn nè. Người ta làm việc thôi á, nó chạy ào ào luôn. Xong hết rồi. Về cơ bản thì như vậy. Hôm bữa trước Thi chia sẻ là đang có khách hàng gửi căn 2814. Nó ở trong này, nó ở ngay cái điểm cua này nha mọi người. Đó. Đây, thì nó sẽ ở ngay cái điểm này nè, hơi khuất một tí, nên giá đang rất là tốt. Anh em có thể tham khảo qua nha và liên hệ. Giá 3,1 tỷ nha mọi người. Giờ chúng ta sẽ vòng lại Nguyễn Tư nha, trở về Diên Hồng và đi tiếp trên cung đường Ngô Mây để mà cập nhật tiến độ của Cadia. Thường thì chúng ta sẽ cập nhật luôn tiến độ của Grand. Tuy nhiên Grand đợt này thấy cũng khá yên ắng và nó cũng hơi ngược với lại hướng di chuyển của Thi, nên là Thi sẽ không ghé nha mọi người. Nguyễn Tư bây giờ thì là giống như một cái bãi đậu xe yên bình.
Tại đường này ít người di chuyển lắm. Và bên mặt này thì cũng là chủ yếu là khách sạn thôi, nên là xe đậu ở đây cả hai hướng luôn. Dạo gần đây thì con đường Nguyễn Tư cũng bắt đầu khai thác các cái dịch vụ rồi, đặc biệt là cà phê, ăn uống và quán nhậu. Đây là văn phòng bán hàng của chủ đầu tư nha. Hôm nay là thứ bảy, khách ở các cái khu vực cũng khá là nhiều á, ở các khách sạn khu vực về lại Quy Nhơn nhiều á. Tối chiều hôm qua là tối thứ sáu á, chiều thứ sáu á, đi là quá trời luôn. Cung đường An Diên Vương là bị nghẹt luôn á. Đi xe rẽ qua Nguyễn Văn Trỗi. Thôi, con đường này là Nguyễn Văn Trỗi nè mọi người. Mình sẽ đi vào chợ đêm luôn. Tối là chợ đêm là ở ngay cái ngã ba này, chúng ta rẽ trái này. Đây, đi Ngô Mây thì sẽ dễ cập nhật cái tiến độ của KDA hơn. KDA hiện tại là đang khoan cọc nha mọi người. Theo cái thông tin chưa chính thức thì nói chung là về cơ bản thì là hôm trước thì cái chia sẻ là đơn vị làm khoan cọc ở đây là Mê Công, còn đơn vị làm ở Bắc Hà Thanh là cái gì An hôm bữa trước á thì họ làm. Nhưng mà hiện tại theo cái nguồn tin chưa chính thức thì là các cái đơn vị này á, họ đang chờ tiền nha mọi người. Mọi người thấy cái máy cọc khoan đỏ đỏ này không? Cái máy đóng cọc này nè là đơn vị Mê Công này thuê rất là nhiều tiền, nên họ đang cố gắng là hoàn thiện trong vòng 2 tháng nữa để mà trả cái máy này. Thuê cái máy này mất khoảng 600 triệu một tháng á. Đó. Thì hiện tại trong này nó sẽ chỉ có là 2 máy thôi, một cái khoan mồi, một cái khoan chính. Dự kiến là 2 tháng nữa này sẽ khoan xong, trong này có khoảng hơn 200 cọc thôi. Đó. Và Mê Công thì nếu mà không phải thuê cái máy này là họ có thể sẽ dừng rồi, tại vì cái nguồn vốn của chủ đầu tư hơi chậm rồi. Đó là cái thông tin chưa chính thức và Thi cũng muốn cập nhật nó thực tế nhất và theo tìm hiểu của Thi nha. Đó, còn tất nhiên người ta rất là mong về cái dự án hoàn thiện. Những cái thông tin này thì mọi người có thể tiếp tục kiểm tra nha. Đó. Ok, và chúng ta quay trở lại con đường An Diên Vương. Phía bên phải của chúng ta đó là trường Đại học Quy Nhơn á. Đó mọi người thấy nè, bên kia là bắt đầu khách sạn Hải Âu. Mà đến giờ này không thấy xe. Chiều nay nếu tiện thì Thi sẽ ghi lại cái hình ảnh du lịch để mọi người thấy. Thứ bảy chủ nhật là rất là đông luôn. 10 giờ nắng thì không ai đi ra ngoài hết, hoặc là mọi người đang đi chơi hết rồi. Đúng theo lộ trình thì tới SVC này thì chúng ta sẽ đi vào con đường Nguyễn Trung Tiến đó mọi người. Ở đây thì bây giờ nó sẽ tập hợp các cái tòa nhà có thể khai thác du lịch về sau này. 3 khách sạn dọc biển bao gồm Hải Âu, Bình Dương và Hòn Yến thì sau này sẽ di chuyển. Thì khu vực này nó sẽ bao gồm có là Anh Gia 4 sao, Anh Gia 5 sao, rồi 2 tòa nhà của Melody và FLC Sea Tower, cộng với các cái khách sạn tư nhân nữa nha. Đó là khu vực này nó trở thành một cái cụm về căn hộ du lịch, căn hộ khách sạn và khách sạn. Đấy.
Nên là sau này khu vực này cộng với khu vực ở tượng đài chiến trắng trở thành hai cái cụm, và sau này nữa thì nó sẽ hình thành thêm một cái cụm trung tâm nữa là bao gồm tòa giờ Selling và tòa Grand Center cộng với lại Cadia. Nếu mà hoàn thiện thì đó sẽ là cái cụm du lịch khách sạn thứ ba tại Quy Nhơn, và hiện tại nó ở hai đầu thì nó đang có hai cụm như vậy. Đường Nguyễn Trung Tiến nha mọi người, ban ngày thì khá là vắng như vẽ luôn, tại quán nhậu thì nó chỉ phục vụ vào chiều tối thôi, nhà hàng thì cũng chỉ vào chiều tối thôi. Ra bên ngoài này, và riêng về cái con đường này thì Thi luôn chia sẻ đó là khi mà chúng ta đi con đường này thì chúng ta sẽ thấy được cái sự thay đổi. Càng đi về núi thì càng có một sự trở về với lại sự yên bình. Đấy. Con đường này thể hiện rõ nét nhất, và hiếm hoi một con đường nào mà nó có thể xuyên suốt theo chiều ngang của thành phố Quy Nhơn như con đường Lý Thái Tổ này nha. Cứ mỗi lần các bạn di chuyển qua các cái trục đường chính, cái điểm giao giữa Lý Thái Tổ và các trục đường chính đó, là ví dụ ta vừa đi qua Nguyễn Thị Định xong là thấy khu vực này khác liền đúng không? Lát nữa chúng ta qua khu vực Nguyễn Thái Học thì sẽ thấy khác nữa, và qua luôn khu vực Hoàng Văn Thụ thì lại hoàn toàn khác. Nút giao Lý Thái Tổ và Nguyễn Thái Học nha. Mọi người đã thấy nó khác chưa? Phía trước của chúng ta là dự án Phú Tài Central Line nha mọi người. Tầng 12, 13, 14 rồi nha mọi người. Mọi người cập nhật nhanh tiến độ của Phú Tài Central Line nhé. Bên tay phải là tòa chung cư Hoàng Văn Thụ, chung cư nhà ở xã hội nha. Ok, chúng ta đang đến với cảnh đồng quê trong thành phố đây. Là cái cung đường Lý Thái Tổ nối dài nè mọi người. Chắc cũng khoảng 3 tháng rồi thì không đi lại con đường này. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm nha. Đường thì vẫn chưa được đổ nhựa, đi nó khá là sốc nảy luôn. Nhưng mà khu vực này nó rất là hay này, như thế này thôi nhưng mà cách trung tâm rất là gần, vào ra biển này, vào các cái địa điểm như quảng trường hoặc là vào trung tâm thương mại gần hết cho mọi người. Rất là sướng luôn. Đoạn này đổ nhựa rồi, nhìn đẹp hơn hẳn. Bên phải này nè, bên trái này nè mọi người, là sẽ là khu vực Xóm Tiêu, phường Quang Trung nha. Cái địa điểm này vẫn là phường Quang Trung nha. Còn bên phải của chúng ta thì qua một chỉ nhà thì sẽ tới núi.
ở trên vách núi. Vào trong này thì hết dân cư rồi, đó là thể nói trên trục đường này nè. Bên này là công ty môi trường. Hết luôn. Hôm bữa trước mình đi là mình bị một em chó ở đây đi dọa. Cái phượng này đẹp hết. Hết nha mọi người. Phía trước là núi Bà Họ. Trong này là của công ty luôn, mình không được vào. Nhưng cản dân hội này đẹp. Mùa nắng thì nó không có thơ mộng bằng mùa mưa. Mùa mưa đi rất là chill luôn. Điểm này mình đang tính quay cây phượng này để xem thử mình lên hình ok không. Ok, điểm này nè mọi người. Hôm bữa trước đó là chiêu rất là đẹp luôn, nhưng mà hôm nay thì có lẽ là trời nó quá nắng đi, không có sương mù. Trời mưa tí là khu vực nuôi Vũng Chua này nó sẽ có sương mù rất là đẹp, rất là chill luôn. Hôm nay đúng là như bản thân Thi cũng cảm nhận không đẹp bằng những ngày hôm trước. Đứng trên đây thì chúng ta nhìn thấy được một góc thôi, nó cũng không quá cao so với lại khu vực bên dưới. Và bên trong này tí là xóm tiêu này. Đây thì thấy được toàn Lammer 1, Lammer 2. Ok, cũng khá là đáng tiếc khi mà nó không đẹp như mong muốn, nhưng mà cũng hy vọng là để giới thiệu đến tất cả mọi người về cái hình ảnh của con đường Lý Thái Tổ này nha. Giờ chúng ta đi về Hòn Nguyên Thụ thôi. Xuống chưa?